ơi, dưới xuống nè. Ok. Ô, xuống xuống. Nhìn trộm. Đường Nghiêm Túc Hà Nội. Đó là nhầm mấy đó chơi.
Đám lo. Rồi. Ra chạy chạy. Chạy đâu? Không hát cái dịp mày. Trời vui quá, vỗ tay.
Ông đứng cái góc đấy chị mới cắt bước lên. Ông đứng góc kia chị lên ngồi đây. So much better. Ở bên này mấy các ba tôi đi với thằng này tôi má đi có 4 thằng. Em thử xem mấy giờ rồi? Nhưng mà